Thay mặt ban giám đốc chúc cho toàn thể chúng ta luôn luôn mạnh khỏe, hạnh phúc và đặc biệt là đoàn kết hơn nữa, và chúc cho cái kỳ nghỉ của chúng ta thật sự là ý nghĩa và các bạn hãy thoải mái nhất với những cái giây phút ở bên nhau. Xin chúc chúng ta thật sự hạnh phúc. Xin cảm ơn mọi người.